5 kinh nghiệm đầu tư bất động sản, 3 bí quyết thành công và một chiến lược đầu tư bất động sản. Xin chào khán giả thân yêu của kênh Những bài học cuộc sống. Đầu tư bất động sản là sân chơi của tất cả mọi người. Ai cũng có thể trở thành một nhà đầu tư bất động sản. Tuy nhiên, đây lại là sân chơi đầy cam go, khắc nghiệt. Để có thể trở thành chuyên gia, thành công trong đầu tư thì rất ít. Muốn thành công trong lĩnh vực đầu tư bất động sản thì điều tiên quyết đầu tư mà bạn phải coi đó là trang bị đầy đủ những kiến thức, sau đó là sự trải nghiệm, tích lũy những kinh nghiệm để có thể tìm ra những bí quyết, chiến lược đầu tư cho riêng mình. Thành công trong lĩnh vực đầu tư bất động sản chỉ đến khi bạn có đủ kinh nghiệm và bí quyết. Sau đây hãy cùng Bùi Mạnh review qua một vài chiến lược, bí quyết, kinh nghiệm của những người thành công. Kinh nghiệm đầu tư bất động sản. Muốn thành công trong một lĩnh vực nào đó, việc đầu tiên là phải có đầy đủ những kiến thức tiên quyết trước khi đi vào chinh chiến. Đặc biệt nhất là đối với lĩnh vực đầu tư đầy thử thách, cam go, nếu không trang bị kiến thức, nhà đầu tư rất khó có thể thành công. Kinh nghiệm 1. Hãy đầu tư vào bất động sản tại khu vực đang phát triển. Đây là kinh nghiệm đầu tư hầu như ai cũng biết, nhưng rất ít người để ý đến. Vì khi đầu tư vào dự án tại khu vực đang phát triển, nhà đầu tư cần phải có thời gian mới có thể thu về trái ngọt, nên các nhà đầu tư thường nhắm vào thị trường đã phát triển để đầu tư lướt sóng tạo ra nguồn tiền nhanh chóng. Tuy nhiên, bạn có biết, theo Donald Trump, tiềm năng phát triển là một trong 4 yếu tố được ông xem là quan trọng khi đầu tư bất động sản. Để có thể xác định được tiềm năng phát triển của một khu vực, nhà đầu tư nên quan sát khu vực xung quanh, cơ sở hạ tầng, hàng xóm cư dân, tiện ích xung quanh, có tiềm năng phát triển không? Theo kinh nghiệm đầu tư bất động sản, nhiều chuyên gia, nếu đầu tư tại khu vực đang phát triển, thì khả năng tăng giá của bất động sản là rất tốt. Nhà đầu tư mua càng sớm thì tiềm năng thu về càng cao. Còn theo kinh nghiệm đầu tư bất động sản lâu năm của Robert Botkin đã chia sẻ, phải mở rộng phát triển đầu tư tài sản ở những nơi đang có xu hướng tăng trưởng. Nếu nhà đầu tư lựa chọn nơi đã phát triển và khả năng phát triển tiếp tục khó xác định, thì nhà đầu tư rất dễ mắc sai lầm. Kinh nghiệm 2. Đầu tư vào tài sản tốt, đừng ngại giá cao. Theo như kinh nghiệm sống thì trong bất kỳ ngành nghề, sản phẩm nào cũng sẽ đi theo một quan niệm là sản phẩm tốt, chất lượng tốt thì sẽ phải đi liền với giá cao. Sản phẩm tốt, giá rẻ thì có thể chất lượng sẽ không tốt. Vì thế, kinh nghiệm đầu tư bất động sản là nhà đầu tư đừng bao giờ mang trong mình tư tưởng sẽ tìm được một tài sản tốt, vị trí tốt, tiện ích chất lượng, mà giá lại rẻ. Chỉ có lừa đảo mới có những tài sản như thế. Theo kinh nghiệm đầu tư bất động sản của Roger Barnett, nhà đầu tư hãy sẵn sàng chi số tiền lớn để có thể mang về những tài sản tốt nhất. Một tài sản sở hữu cho mình một vị trí đẹp thì tiềm năng mang lại giá trị sinh lợi nhanh hơn so với một tài sản bình thường. Đã có nhiều phát biểu hay về kinh nghiệm đầu tư bất động sản. Đừng dại gì bỏ tiền vào những tài sản có giá rẻ nhưng lại không có lợi thế về vị trí, tiện ích. Khi thị trường hạ nhiệt thì những tài sản này khó bán, khả năng sinh lời không quá cao. Kinh nghiệm 3. Tiêu chí an toàn nên được đảm bảo. Nhiều nhà đầu tư suy nghĩ yếu tố sinh lời của tài sản là quan trọng nhất của một chiến lược đầu tư.
Tuy nhiên, theo kinh nghiệm đầu tư bất động sản của nhiều người, an toàn được xem là tiêu chí quan trọng nhất trong hầu hết các lĩnh vực đầu tư, kinh doanh. Hiện nay, đa phần nhà đầu tư chỉ quan tâm đến khả năng mang lại lợi nhuận nhiều hay ít, nhưng lại bỏ quên một điều là liệu tài sản đó có an toàn không, những rủi ro có thể xảy ra. Đây là lý do khiến cho nhà đầu tư rơi vào nhiều tình huống nan giải. Kinh nghiệm đầu tư bất động sản tâm đắc nhất được rút ra: trong đầu tư bất động sản, yếu tố an toàn là quan trọng nhất, chứ không phải là khả năng sinh lời. Kinh nghiệm 4. Chưa chắc nhiều tiền là đầu tư hiệu quả. Theo kinh nghiệm chăm sóc, rất nhiều khách hàng đã rút ra được một điều: nhiều tiền chưa chắc đầu tư thành công, ít tiền chưa chắc đầu tư thất bại. Đầu tư thành công hay thất bại không phụ thuộc vào nhà đầu tư nhiều tiền hay ít tiền, mà phụ thuộc vào trình độ, cách thức đầu tư. Điển hình như trong thị trường, có rất nhiều nhà đầu tư chỉ có nguồn vốn từ 1-2 tỷ đồng, nhưng có chiến lược đầu tư sinh lời hiệu quả. Còn nhiều nhà đầu tư có nguồn vốn hơn 5 tỷ, nhưng không tìm hiểu kỹ đầu tư vào tài sản có tình thanh khoản khó lợi nhuận chẳng bao nhiêu. Kinh nghiệm đầu tư bất động sản thứ 4. Hãy trang bị cho mình kiến thức nền để có thể lựa chọn tài sản phù hợp với khả năng tài chính và tránh những rủi ro mà tài sản có thể mang lại. Kinh nghiệm 5. Bất động sản cho thuê. Tiềm năng phát triển mạnh mẽ. Kinh tế phát triển, tăng trưởng tốt, thu hút người dẫn từ phương xa về nơi đây làm việc và sinh sống, khiến cho nhu cầu thuê nhà ở luôn luôn cấp thiết. Theo nhận định, đầu tư bất động sản cho thuê luôn là món đầu tư sinh lời cao cho nhà đầu tư, nếu biết áp dụng bài bản, cũng như chiến lược tốt. Kinh nghiệm của nhiều nhà đầu tư thành công đầu tư bất động sản cho thuê: bạn cần phải nghiên cứu được hành vi của khách hàng, nghiên cứu được khả năng của khách hàng, ai sẽ là khách hàng mục tiêu. Nếu nhà đầu tư trả lời được hết những câu hỏi này, thì rủi ro mang lại là rất ít. Nếu đầu tư bất động sản cho thuê mà làm theo kiểu qua loa, không nghiên cứu, không có chiến lược, làm chỉ để thu tiền của khách hàng, không quan tâm đến cảm nhận khách hàng, thì sẽ rất khó có thể tồn tại lâu trên thị trường. Bí quyết đầu tư bất động sản thành công. Khi muốn thành công trong lĩnh vực đầu tư nào đó, nhà đầu tư phải luôn có những kinh nghiệm nhớ đời, từ đó mới rút ra cho mình những bí quyết tốt nhất để thành công. Bí quyết 1. Hãy chọn tài sản có tính thanh khoản cao. Cái sai của nhiều nhà đầu tư đó là chôn tiền của mình vào những tài sản có tính thanh khoản thấp, những nơi quá xa trung tâm, hay những căn hộ chung cư đã dừng hoặc tiến độ thi công không đảm bảo. Những tài sản có tính thanh khoản cao sẽ giúp cho nhà đầu tư dễ dàng quản lý được dòng tiền ra vào của mình, hoạt động mua, bán tài sản diễn ra nhanh chóng. Nhà đầu tư có thể dễ dàng thu hồi dòng tiền để đầu tư vào tài sản khác. Những tài sản có tính thanh khoản thấp, nhà đầu tư rất dễ dàng mua một cách nhanh chóng, tuy nhiên còn phần bán lại thì rất gian nan, vì tài sản có thể không tăng hay những nhà đầu tư khác không mua. Vì thế, bí quyết đầu tư bất động sản: đầu tiên bạn phải trả lời các câu hỏi: tài sản bán ra có ai mua liền không? Liệu tài sản có tăng giá không? Bán giá thấp hơn có ai mua không? Bí quyết 2. Hãy phát triển song song mối quan hệ dòng tiền và lãi vốn. Định nghĩa dòng tiền là hoạt động mua, bán tài sản ngay, lãi vốn là hoạt động cho thuê tài sản.
Vì thế khi đầu tư, nên lựa chọn những tài sản có thể vừa có khả năng mang lại lãi vốn và vừa có khả năng tạo ra dòng tiền. Lúc đó khi thị trường đang có dấu hiệu giảm, nhà đầu tư cảm thấy không quá lời có thể sử dụng tài sản cho thuê để kiếm lãi suất, đến khi thị trường có khả năng tăng lên thì bán ra tạo dòng tiền đầu tư mới. Bí quyết đầu tư bất động sản thứ hai: hãy đầu tư vào tài sản vừa có khả năng tạo ra dòng tiền ngay, vừa có khả năng tạo ra lãi suất. Vì nếu bạn cần dòng tiền ngay có thể bán liền, còn không có thể cho thuê kiếm lãi suất. Bí quyết 3. Đầu tư vào bất động sản có cơ sở hạ tầng chất lượng. Đối với những tài sản vừa có tình thanh khoản cao, vừa nằm trong khu vực có cơ sở hạ tầng cao, đang được nâng cấp cải thiện, thì tiềm năng phát triển trong tương lai của những dự án này là rất lớn. Tiêu chí lựa chọn tài sản ở đầu tiên của nhiều người đó là vị trí của tài sản nằm ở đâu, các hạ tầng xung quanh tài sản như thế nào, hàng xóm cư dân có nền văn hóa ra sao, tiện ích xung quanh tài sản có đầy đủ chất lượng không. Nếu như một tài sản có khả năng đáp ứng được gần hết những mong muốn, tiêu chí của người dân, thì tài sản đó sẽ rất được săn đón và tiềm năng tăng giá cao, tỷ suất sinh lời cho nhà đầu tư lớn. Chiến lược đầu tư bất động sản. Có rất nhiều chiến lược đầu tư bất động sản hay trên thị trường như chiến lược đầu tư lướt sóng, chiến lược đầu tư thoát hiểm. Nếu bạn muốn đánh nhanh, thắng nhanh, thì chiến lược đầu tư lướt sóng rất phù hợp đến bạn. Nếu bạn muốn đánh chậm, thắng chắc, thì chiến lược thoát hiểm rất phù hợp với bạn. Chiến lược đầu tư bất động sản thoát hiểm. Nếu như chiến lược đầu tư lướt sóng thì chỉ tập trung vào dòng tiền, mua tài sản vào rồi bán ra với giá chênh lệch, thì chiến lược đầu tư thoát hiểm sẽ tập trung khai thác cả hai yếu tố quan trong dòng tiền, lãi vốn. Được hiểu là khi nhà đầu tư chờ đợi thị trường tăng giá trị sản phẩm lên, giá trị cực đại mới bán ra để có nhiều lợi nhuận nhất, tạo ra dòng tiền cực đại. Trong khoảng thời gian chờ đợi, nhà đầu tư có thể sử dụng tài sản mình tạo ra lãi vốn bằng cách cho thuê tài sản để kiếm thêm nguồn vốn. Thị trường bất động sản cho thuê luôn là lĩnh vực hot và không có dấu hiệu suy giảm. Vì thế chiến lược đầu tư bất động sản thoát hiểm rất được nhiều nhà đầu tư yêu thích trên thị trường hiện nay. Để sử dụng chiến lược này, nhà đầu tư cần phải quyết định đầu tư tài sản lâu dài và nguồn vốn phải luôn dương, luôn có khả năng luân chuyển, nếu không nhà đầu tư rất dễ rơi vào trạng thái cạn kiệt nguồn vốn. Điểm mạnh chiến lược đầu tư bất động sản thoát hiểm giúp cho nhà đầu tư nắm bắt được thị trường, tự chủ được dòng tiền và lãi vốn của mình. Trên đây là 5 kinh nghiệm đầu tư bất động sản và 3 bí quyết, một chiến lược đầu tư mà chúng tôi chia sẻ. Đầu tư bất động sản là rất gian nan và khó khăn, vì thế nếu bạn muốn thành công và phát triển trong lĩnh vực này, bạn cần phải nắm được những kiến thức nền, cùng với những trải nghiệm, có được kinh nghiệm và rút ra được những bí quyết. Cuối cùng, cảm ơn bạn đã xem hết video này. Nếu thấy hay hãy like, và muốn đóng góp ý kiến đừng ngại hãy ấn vào comment. Còn nếu bạn muốn xem tiếp video hay hơn, ý nghĩa hơn, thì hãy ấn vào đăng ký kênh, để khi có video mới được xuất bản bạn sẽ là người đầu tiên được xem nó. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.